Xin chào các bạn. Video này Dũng sẽ lấy một cái để giúp các bạn học tiếng Anh nhá. Dũng sẽ lấy một cái video ở trên trên YouTube và mình thấy video rất là hay. Tên là tiêu đề là thế nào, tức là nên làm gì nếu như bạn bị bắt nạt ở trường. Đấy, ok. Và chúng ta sẽ cùng học tiếng Anh qua cái video này. Ở video này thì cái video này nó dài khoảng tầm 4 phút thì mình sẽ làm chậm nó một chút để cho các bạn dễ nghe. Đó, để khoảng tầm 80% so với tốc độ thông thường của nó. Và chúng ta sẽ bắt đầu học bằng cái video này nhá. Ok. Rồi. Mình bắt đầu chạy. Hello, my name is John. Ok. Nghe lại nha. Hello. Hello. Cách chào của người ta đúng không? Hello. Hello. Ok. Rồi, cái đợi chút. Hello, my name is John. Hello. Đó, được chưa? Hello. Rồi, câu tiếp theo nha. Làm chạy. Lại nha. Hello, my name is John. Hello. Rồi. My name is John. My name is John. Tên của tôi là John. My name, tên của tôi. Của tôi. Name là tên. Is John. Tên của tôi là John. Tên của mình là Dũng, là my name is Dũng, đúng không? My name is John. My name is John. Ok. Còn lưu chỗ is này là có âm Z. Is thì mình đọc là is. Âm CC ra is. Được chưa? I'm 13. I'm 13. Tuổi đó. Tôi 13 tuổi. I'm 13. And I want to tell you what to do if you're humiliated at Okay. And I want to tell you, what to do if you are humiliated at school, if you are alone. Okay, chúng ta nghe lại. I want to tell you what to do if you're humiliated at school or if you're alone. Đó. Và tôi muốn tell you what to do. Tôi muốn kể cho bạn tôi muốn nói cho bạn cái gì cần làm, những điều gì để làm, điều gì cần làm nếu như if you are bị trêu chọc, humiliated at school, bị trêu chọc, bị chọc tức ở trường. Và nếu như bạn chỉ có một mình thôi, if you are alone là một mình. Ok. And a whole crowd is against you. And a whole crowd is against you. Và cả một đám đông, a whole crowd, cả một lũ, đúng không ạ? Thì chống lại bạn hay là chọc phá bạn. Is against you. Against là chống lại hoặc là quay lưng với bạn. Nó cả một lũ, đây là a whole crowd. Ok. Tức ý là cả một lũ bạn nó trêu chọc mình mà nó chống lại mình. I faced this problem myself. Tôi đã đối mặt với vấn đề này một mình. Tôi đã tự mình đối mặt với cả cái vấn đề này. This problem. Tự mình là myself. Okay. Đối mặt là I faced đối mặt. Ok. And I coped with it. Và tôi đã đối phó với nó. Và tôi đã đối phó với những cái vấn đề đấy, với cái điều đó. It all began in the 7th grade. It all began in the 7th grade. Okay. There was a boy named David. There was the boy called David. The boy named David. Lại nhá. Đây có một cậu bé tên là David. There was a boy named David. Ok, cho name chứ phải call. There was a boy named David. Có một cậu bé tên là David. Cậu con trai á. He studied with us. He studies with us. Cậu ta học cùng với chúng tôi. He study là học cùng với chúng tôi. He wasn't like the others. He wasn't like the others. Cậu ta không giống như wasn't like. Wasn't là từ was và từ not là không, like là giống như, the others là những đứa khác, những người khác, những bạn khác. The others. Đó, tức là cậu ta rất là khác biệt. He looked very weak. Tức là cậu ta trông rất là looked very weak. Looked thì đây là cái lúc đó thì nhìn cậu ta trông rất là yếu đuối, very weak. Ok.
These boys are usually called pansies, crips, and sissies. Okay. These boys are usually called. These boys. Đấy, these boys là những cái đứa bạn này này. These boys, đây such boys thì trong là chính xác nói là these boys là những cái đứa bạn này thì these boys không phải những đứa bạn này mà ý là những cái người như thế này, những cái kiểu người con trai yếu đuối như này. These boys are usually thường bị gọi là pansies, crips and sissies, tức là những cái đồ yếu đuối ẻo lả đấy. Tóm lại tất cả ba cái từ này nó là những cái đứa mà nó ẻo lả, yếu đuối và gọi là đàn bà đấy, sissies thì bị gọi như vậy. Okay. David talked with the girls more often than with the boys. Đó. Rồi, ok. Câu này là David communicate with the girls more often than the boys. Tức là ý là cái cậu David này, cậu ấy yếu đuối nên là cậu ấy thường nói chuyện với cả mấy đứa con gái nhiều hơn là những đứa con trai. Ta nghe lại câu này nhé. David talked with the girls. Talk with, communicate thì có thể bằng nghĩa là talk with the girls more Often than with the more often than with the boys. Boys. Okay. He couldn't find common ground with his classmates. Tức là cậu bé này thì không có tìm được cái điểm gọi là cùng chung trên một cái mảnh đất với cả những cái người bạn học của cậu. Tức là nó tức là không có cái điểm chung, không tìm thấy cái điểm chung, hay là không tìm thấy cái mảnh đất chung, tức là để chơi với nhau được, tức là không chơi được với cả những cái người bạn cùng lớp. He couldn't find, không tìm thấy điểm cái mảnh đất chung với những người bạn trong lớp, thì đấy là không chơi cùng được với cả những cái đứa con trai khác trong lớp đây, đứa con trai này. He couldn't find common ground with his classmates. He couldn't find common ground with his classmates. The boys from the class called him Fancy Pants and Sissy, who was hiding behind a woman's skirt. Okay. Tức là những cái đứa con trai trong cái lớp học ấy, thì gọi cậu này là một cái ý là cái quần, ý một cái tên cái quần ý là fancy pants là cái quần lạ mắt, hay là cái quần kỳ quặc, hoặc là đồ đàn bà, hay sissy. Sissy là cái người mà nó núp váy bọc núp đằng sau, đứng đằng sau cái váy của đàn bà, để núp váy đàn bà. Who was hiding behind a woman's skirt. Chúng ta nghe lại câu này nhé. The boys from class called him Fancy Pants, and a sissy was hiding behind a woman's skirt. Đó, thấy chưa? They didn't beat him. They didn't beat him. Bọn nó không đánh cậu ta, nhưng mà chúng lăng mạ, insulted, và gọi là chọc quê, xúc phạm, lăng mạ, xúc phạm, làm nhục cậu ấy, humiliate, làm nhục cậu ấy với cả những cái lời lẽ, với cả những cái lời nói, bằng cái lời nói. Đấy, không đánh nhưng mà lại gọi là xì vả hay là làm nhục, đúng không? Xúc phạm, humiliated, cậu ấy với lời nói. But they insulted him and humiliated him with words. Humiliated him with words. David got aggrieved and cried almost every day. Aggravated. Chúng ta nghe lại nha. David got aggravated and cried almost every day. Tức là David thì thực sự là rất bức xúc, got aggravated and cried, và đã khóc gần như là mỗi ngày. Cried almost every day. Cậu rất là yếu đuối đúng không? And cried almost every day. Cried almost every day. But the more he cried, the louder they laughed at him. Cậu ấy càng khóc nhiều
thì bọn nó càng cười to hơn. Đấy, kiểu đó. The louder they laughed at him. Laughed at him tức là cười vào mặt nó to hơn, louder. The more là khóc càng nhiều thì nó càng cười to vào mặt, cười lớn. Louder they laughed at him. One day, David simply didn't come to school. Vào một ngày thì David đơn thuần là đã không đến trường. One day, David simply didn't come to school. David simply didn't come to school. His parents transferred him to His parents transferred him to another school. Bố mẹ của cậu ấy, his parents, đã chuyển cậu ấy, transfer him to another school, đã chuyển cậu ấy đến một cái ngôi trường khác. His parents transferred him to another school. And then I realized his parents transferred him to another school. And then I realized what it meant to be in his shoes. And then và rồi tôi đã nhận ra I realized that what it meant, tức là điều đó có nghĩa là gì khi mà ở trong cái đôi giày của cậu ấy. To be in his shoes, tức là không phải ý là trong cái đôi giày của cậu ấy, mà khi mà trong cái trường hợp, trong cái hoàn cảnh của cậu ấy. Tôi nhận ra cái điều đó có nghĩa là gì. Tức là cậu này cũng bị cái trường hợp như vậy. And then I realized what it meant to be in his shoes. What it meant to be in his shoes. In his shoes, trong cái trường hợp cậu ấy. My classmates switched to me. Những gọi là người bạn cùng lớp với tôi, classmates, những cái đứa bạn cùng lớp với tôi thì cùng lớp thì đã chuyển hướng sang tôi. Switch it to me. Switch, được chưa? Switch to me. Đó, switch it to me. Ok, nghe lại nha. My classmates switched to me. Đó, switch to me. Đã chuyển hướng sang tôi. They didn't notice me before. Bọn nó đã không nhận ra tôi, hay không thấy tôi, không để ý đến tôi. Notice me before, trước kia bọn nó không để ý đến tôi. Didn't notice me before. Okay, but as soon as their laughing stock disappeared, they switched to me. Nhưng mà, but as soon as their laughing stock, cái trò chơi của bọn nó, there là bọn chúng, hay là bọn chúng. Laugh stock là cái thứ trò chơi của bọn chúng. Disappeared, biến mất, thì chúng đã chuyển sang tôi. They switched to me. Thì ý của bọn trai là khi mà cái cậu bạn kia cũng đi mất ấy, disappear, thì cái trò tiêu khiển của bọn nó bị biến mất, thì nó chuyển sang hướng là cái cậu này, cậu John này, sang tôi. Ok. But as soon as their laughing stock disappeared, they switched to me. At first, đầu tiên, the boys offended me with words. Lúc đầu thì bọn con trai, the boys, offended me with words, tức là xúc phạm tôi, offended, với cái bằng lời nói. John the fool, tức là John là thằng ngu, kiểu đó, John the fool. The boys hurt me with words. Hurt me, offended, hurt me. At first, the boys hurt me with words. Đó, làm đau tôi, hurt, cho nên trong cái bài này nó là hurt chứ không phải là offended. Đây là cái phần sub phụ đề của cái bài này người ta đưa lên, nhưng mà đây thực ra nó là từ hurt, tức là làm đau tôi, xúc phạm tôi. Hurt me with the words, với lời nói. Hurt như hurt là đau đớn. Okay. They called me sissy. Came up with insulting nicknames. Bọn nó gọi tôi là sissy, tức là đồ đàn bà. Call me sissy. Và came up with, tức là đã nghĩ ra nicknames, là rất nhiều các cái tên biệt danh mà gọi là xúc phạm. Insulting, xúc phạm. Came up with insulting nicknames. But I decided that I wouldn't pay attention to it like David. Nhưng mà tôi đã quyết định, but I decided that I wouldn't pay attention. Tôi sẽ không gọi là để ý, pay attention là để ý đến nó, to it like David. Đấy. Nhưng mà tôi đã quyết định rằng tôi sẽ không để ý vào những cái lời nói đó giống như là David. Why did I wouldn't pay attention to it like David?
I pretended that I didn't see or hear insults. Ok, những lời lăng mạ, insults. I pretended, tôi giả vờ rằng I didn't see, tôi không nghe, không nghe thấy, hoặc là không thấy và không nghe đến những cái lời đó, lời lăng mạ đó, insults, những cái lời lăng mạ. Okay. Pretended that I didn't see or hear their insults. I didn't see or hear insults. Even though inside, mặc dù là although được, I was raging inside. I was raging. Đó. Mặc dù bên trong tôi thì đang rất là kiểu khó chịu, raging. Okay. I wanted to scream and cry because it hurt so much. Tôi đã muốn, I wanted to scream, tôi đã muốn hét lên và khóc and cry because it hurt so much, vì nó rất là đau đớn, đúng không? Rất là đau đớn khi bị lăng mạ như vậy. I wanted to scream and cry because it hurt so much. Scream and cry because it hurt so much. But I kept holding on. Nhưng mà tôi đã kìm nén, bên trong. But I kept holding on. Holding on là giữ. I kept cố gắng là kìm nén. Holding on, giữ chặt bên trong. I kept, chỗ này là đã cố gắng. Kept holding on, giữ chặt bên trong. Tức là cố gắng kìm nén. Kept holding on. Then the boys began to hurt me physically. Rồi sau đó thì bọn con trai, the boys, bắt đầu began to hurt me, bắt đầu gọi là làm tổn thương tôi, hurt gọi là tổn thương, làm đau tôi một cách gọi là physically, tức là một cách gọi là thể xác, thân xác, vật lý, đúng không? Rất là về thể xác. At any opportunity, tức là về thân xác, vào bất cứ khi mà chúng có bất cứ cơ hội nào. At any opportunity, có bất cứ cơ hội nào mà mình hở ra một cái là nó sẽ làm đau mình, hurt me. They pushed me in. Yeah. The boys began to hurt me physically. At any opportunity, they pushed me in the back so that I fell. Right, they put me in the back so that I felt. Đẩy tôi, push me in the back, đẩy tôi đằng sau lưng và để tôi ngã, so that là để tôi ngã, I fell. Yeah, để tôi ngã. But I still didn't cry. But I still didn't cry. Tức là nhưng mà tôi vẫn đã không khóc. But I still, tôi đã vẫn không khóc. Didn't cry, didn't là không khóc, cry. One day I came back to the classroom after a break, and saw that my backpack was empty. One day là một ngày, và một ngày nọ, tôi khi mà tôi quay trở về lớp học sau giờ nghỉ, after a break, sau giờ nghỉ, and saw that, và tôi thấy rằng cái cặp của tôi, cái ba lô của tôi, backpack, đã không có gì, trống rỗng, was empty, đã trống rỗng. I came back to the classroom after a break and saw that my backpack was empty. All my textbooks, tất cả cái quyển sách giáo khoa của tôi, and notebooks, và quyển vở của tôi, were scattered, bị vứt rải rác, scatter, tức là bị nằm la liệt, scattered in their corners, ở các cái góc, gọi là góc trong lớp. Corners là cái góc, nhưng mà corners là những cái góc lớp đó. Scattered, tức là la liệt, scattered in the corners, and the pencil box lay in, okay, và cái hộp bút, the pencil box, và hộp bút chì thì lay in, nằm trong, okay. Textbooks and notebooks were scattered in the corner. Scattered in the corners. And my pencil box lay in the and my pencil box lay in the trash can, nằm ở trong đây này, cái pencil box thì đặt trong cái thùng rác, trash can, thùng rác vỏ táo này. Trash can. I was picking up my things.
picking up tức là nhặt lên, thì là collecting cũng được, collecting tức là thu nhặt những cái thứ đồ của tôi. Thì đây là I picking up, I was picking up my things and no one helped me, và không có ai giúp đỡ tôi cả. Everyone just laughed at me, tất cả bọn nó thì chỉ có cười vào mặt tôi, just chỉ đơn thuần là cười vào tôi và trêu chọc tôi. help me. Everyone just laughed at me. Everyone just laughed at me. I couldn't take it Anymore. Cho nên tôi không thể lấy nó nữa, không phải ý nghĩa là tôi không thể lấy nó nữa, mà ý là tôi không thể chịu đựng hơn được nữa. Tôi không thể chịu đựng được nữa. I couldn't take it anymore. Tôi không thể giữ được nữa. I couldn't take it anymore. Tức là tôi không thể chịu đựng được nữa. anymore. Tears treacherously welled up in my eyes. Tears treacherously well from my eyes. Được chưa? Tức là các cái nước mắt thì đã trào ra từ đôi mắt của tôi. Treacherously welled up Treacherously welled up in my eyes. from my eyes. Okay, and my offenders noticed them. Và những cái đứa mà đã gây ra tôi, offenders tức là đứa phạm tội, cái đứa gọi là offenders là phạm tội, những người phạm tội của tôi. Nhưng ý là ở đây dịch là những cái đứa mà đã gây ra cho tôi thì đã nhận ra điều đó, đã thấy điều đấy, nhận thấy điều đó. Noticed them, đã thấy là tôi đang khóc kiểu đó. And my offenders noticed them. He cries like a girl. He cries like a girl, tức là nó khóc. Ý là chỉ câu này là nó khóc như một đứa con gái. They said, oh, he's whining. Oh, he's whining. Oh, nó đang he's whining là nó đang rên rỉ kìa. Ugh, he's such a crybaby. Này. He's such a crybaby. Tức là nó đúng là một cái đứa con nít khóc nhè. Đấy, một thế là nó là một cái đứa con nít khóc nhè. Crybaby, tức là đứa trẻ con khóc nhè, khóc. Crybaby. I don't remember how I ran out of the classroom. Tôi đã không nhớ. I don't remember. Làm thế nào là tôi ran out of, tôi ra ngoài, tôi chạy ra ngoài. Ran out, chạy ra khỏi cái lớp học đó. The classroom. I don't remember how I ran out of the classroom. I don't remember how I got home. Tôi không nhớ làm thế nào tôi đã trở về nhà. Tôi đã phải trở về nhà. I got home, but there I let my tears flow. But there nhưng ở đấy, tôi để cho nước mắt của tôi chảy ra ngoài, tức là tôi khóc giống lên. Tôi let my tears, tức là tôi không thể kìm nén được nữa và tôi để cho cái nước mắt của mình tuôn trào. I let my tears flow. My tears flow. I wept and screamed. Tôi khóc lớn và la hét. I wept and screamed. I wept and screamed. It really hurt. Nó thực sự rất đau đớn, rất là đau đớn. It really hurt, rất là đau các bạn. It really hurt. Why did they treat me like that? Tức là tại sao mà bọn nó lại đối xử với tôi như thế? Tại sao là họ lại đối xử với tôi như thế? Why did they treat me like that? Treat me like that. Why did they treat me like that? Why did they treat me like that? Yeah. What did I do to them? What did I do to them? Tức là tôi đã làm gì đối với bọn nó? Tôi đã làm gì với bọn nó? Hay tôi đã làm gì họ? What did I do to them? Why? Tại sao? Câu rất là hay đúng không? Tại sao họ đối xử với tôi như vậy đúng không? Why did they treat me like that? Tôi đã làm gì bọn nó? Why did they what did I do to them? What did I do to them? Why? Những câu này rất là hay đúng không? Suddenly, I felt my mom's hand on my shoulder. Suddenly, đột nhiên tôi cảm nhận thấy I felt my mother's hand, bàn tay của mẹ tôi ở trên vai của tôi. Mom's hand on my shoulder. My mother được. I didn't even hear that she returned home. Thậm chí là tôi đã không I didn't hear. Tôi đã không
biết rằng là bà ấy đã trở về. Returned home, đã trở về nhà. I didn't even hear she'd returned home. I told my mother About everything that happened that day and what had happened before. Tôi đã kể cho mẹ tôi. I told my mother về everything that happened that day, về tất cả những gì đã xảy ra vào ngày hôm đó, that day, and what had happened, và những cái gì đã xảy ra trước đó. about everything that happened that day and what happened the day before. My mother decided to go to school and talk to the class teacher and my offenders. Tức là mẹ của tôi đã quyết định, decided to go to school, đến trường và nói chuyện, talk to the class teacher, nói chuyện với cả giáo viên lớp học, giáo viên của tôi, giáo viên chủ nhiệm, the class teacher, and my offenders, và những cái đứa mà gây ra tôi, và những cái đứa gọi là tội đồ, đúng không? Offenders. Okay. decided to go to the school and talk to the teacher and the kids. Teachers and the kids, và những bọn trẻ đấy, gọi là offenders. I got really scared. Tôi đã rất sợ hãi. Tôi cực kỳ sợ hãi. I got really scared. Tôi cực kỳ sợ hãi. Scared. I could clearly see the guys laughing. I would clearly see the guys laughing at me if my mother came to school. Tôi có thể nhìn thấy rõ ràng là những cái thằng đấy, những thằng đứa đấy, the guys đang cười vào tôi. Nếu như mà tôi có thể dễ dàng tưởng tượng nếu như mà mẹ tôi thì đến trường. You see the guys laughing at me if my mother came to school. Wow, he's a Percy boy. He's a pansy boy. A pansy được mà Percy, tức là pansy là ý là những cái là một đứa mà gọi là như nào nhỉ? ẻo lả đó. Boo, he told everything to his mommy. Boo, cái chữ là boo, he told everything to his mom. Nó kể, nó mách tất cả với mẹ nó. He told everything to his mom, tức là rất là kiểu yếu đuối. You're not a real man. He's not a real man. Mày không phải là một đứa con trai thật, tức là một đứa con trai thật sự, một người đàn ông thật sự. You're not a real man. You can't stand up for yourself, tức là mày không thể, tức là chịu đựng một mình được. You can't stand up for yourself, tức là tự mày chịu đựng được, mà phải kể với người khác, kiểu này rất là ẻo lả. Can't stand up tức là không thể chịu đựng được một mình, for yourself. Can't stand up for yourself. Ugh, he's a snitch. He's a snitch. A snitch tức là một đứa mách lẻo. Snitch. He's a snitch. Nó là một đứa mách lẻo. He's a snitch. I thought my life would get even worse. Tôi nghĩ rằng là cuộc đời của tôi thậm chí là còn tệ hơn nữa. I would get even worse, trở nên tệ hơn nữa. Get even worse, thậm chí là trở nên tệ hơn nữa. Sẽ còn tôi đã nghĩ là cuộc đời của tôi thậm chí còn trở nên tệ hơn nữa. Get even worse. I beg my mother not to go to school. Tôi cầu xin mẹ tôi. I beg my mother không đến trường nữa. And not to do anything, và đừng làm gì cả. Đừng đến trường. Not to go to school. And not to do anything, và đừng làm gì nữa. Đừng làm gì cả. I beg my mother not to go to school and not to do anything. Let's change the school instead. Why can't I just go to a different school and Why can't I just go to a different school instead? Okay. We will. Rồi. Won't leave a good school because why can't I just go to... I begged my mother not to go to school and not to do anything. Why can't I just go to a different school instead? Why can't I... Okay. Let's change the school instead. Cái đoạn này mình let's change the school instead. Kiểu đó tức là
um, um, thay vào đó thì chúng ta đổi cái trường khác đi, đúng không? I just go to a different school. I go to a different school instead, tức là một cái trường khác. Thay vào đấy là đổi một cái trường khác được không mẹ? Instead, I begged her. I begged her, tức là cầu xin bà ấy. I begged her. But Mom held her ground. But mom held her ground, tức là nhưng mà mẹ tôi thì vẫn giữ vững lập trường. Held her ground, tức là giữ vững cái mảnh đất của bà ấy, cái vị trí của bà ấy, tức là vẫn giữ vững đấy và không thay đổi. Tức là giữ vững lập trường. Held her ground. No. Không. We won't leave a good school because đấy, tức là chỗ này là change a good school, tức là we won't leave a good school, được chưa? Tức là câu này là we won't, tức là chúng ta sẽ không. Leave chỗ này change cũng được, mà leave chỗ này trong này đọc là nói là leave a good school. Chúng ta sẽ không rời khỏi một ngôi trường tốt bởi vì là một số ít, a handful of chỉ bởi vì một số ít, a handful of aggressors who think they can. đó, Won't leave a good school because of a handful of aggressors who think they aggressors, bởi vì một số ít những cái đứa mà gọi là một đứa thích gây sự, bởi vì chỉ vì một số ít những đứa aggressors, những cái đứa thích gây sự, và chúng ta không rời một ngôi trường tốt bởi vì chỉ vì một số ít những cái đứa thích gây sự mà nó nghĩ can rằng do anything. bọn nó nghĩ rằng là nó có thể làm được bất cứ cái điều gì. We will defend ourselves. Đó, chúng ta sẽ tự mình bảo vệ mình. We will defend, tức là tự mình bảo vệ mình. Defend ourselves, tự bảo vệ mình. Mom said that such behavior of children. Such behavior from children. Những cái gọi là mẹ nói rằng là những cái hành vi đó, the behavior from children. Constant humiliation of one kid, tức là liên tục cái hành vi mà của cái đứa trẻ mà liên tục gọi là xì vả một cái đứa trẻ khác. One kid bị coi thì bị gọi là bắt nạt, hành vi bắt nạt, đúng chưa? Hay là gọi là bắt nạt đứa khác. One kid is called bullying. Bullying là bắt nạt. And it has to be stopped. Và nó phải bị ngăn chặn. And it has to be stopped. Nó phải bị ngăn chặn. Because children who bully others will never stop. Because children bully others, and because children bully others will never stop. Bởi vì những bọn trẻ ấy, những đứa trẻ mà bắt nạt những cái đứa khác ấy, thì sẽ không bao giờ dừng lại. Will never stop. It will only get worse. Và nó sẽ chỉ là trở nên tệ hơn mà thôi. It will only get worse. It's impossible to stop bullying without the help of adults. It's impossible to stop bullying without the help of adults. Tức là không thể ngăn chặn cái việc bắt nạt mà không có sự giúp đỡ của những người lớn, adults, những người lớn hơn. Đấy. Bởi vì những bọn trẻ này nó ngang tuổi nhau mà nó không thể ngăn chặn được, điều này không thể ngăn chặn được trong bọn nó, và có người lớn hơn. Đấy. The adults. You can pretend that it doesn't offend you, but offenders will always find ways to break. Đấy, okay, tức là chọc phá. Bạn có thể giả vờ là bạn tức là rằng điều đó không xúc phạm bạn, offend you, nhưng mà những cái đứa mà trêu chọc ấy, những cái đứa mà xúc phạm thì luôn luôn tìm những cái cách khác nhau để break, tức là phá. That it doesn't affect you, but offenders will always find ways. It doesn't affect you, tức là không ảnh hưởng đến bạn. To break you down. To break you down. Okay. Tìm break you down, chỗ này không phải you morally mà break you down, tức là luôn luôn tìm những cái cách khác nhau để mà làm nhục bạn. Break you down, sỉ nhục bạn. Break you down. Okay. The only thing that can be done when you're alone. The only thing that that can be done. Alone versus everyone. When you are alone versus everyone.
The only thing, tức là cái điều duy nhất mà bạn có thể làm khi when you are alone versus everyone, bạn một mình chống lại tất cả versus everyone, mọi người, là is to ask for help from adults. Is to ask for help from adults. Đó, to ask là nhờ, ask for help, nhờ sự giúp đỡ từ người lớn, từ những người lớn, adults. There's nothing shameful in kids asking for help from adults. Okay, there is nothing shameful when the kid asks for help from adults, tức là không có gì gọi là không có gì là sợ đáng xấu hổ. There's nothing shameful, không có gì đáng xấu hổ khi một cái đứa trẻ, the kid, đứa trẻ ask for help, nhờ sự giúp đỡ từ người lớn cả, adults. In case the problem can't. In case, trong trường hợp này, in case the problem can be solved by the kid. Trong trường hợp là cái vấn đề thì không thể can't be solved, không thể được giải quyết bởi một đứa trẻ được. Be solved by the kid. My parents went to the school. My parents went to school. Tức là ý là bố mẹ của tôi, my parents, đã đến trường, went to school. The main instigator of bullying. The main instigator. The main instigator of bullying had to go to the director's office for a serious conversation. Cái đứa mà đầu tiêu ấy, instigator, đứa đầu tiêu cái bị bắt nạt đấy là phải đến phòng hiệu trưởng, director's office, để trong một cái cuộc nói chuyện rất là nghiêm túc, được chưa? Tức là một cái để nói chuyện phải nghiêm túc, tức là tóm lại là nó phải chịu hình phạt. Had to go to the principal's office. For the main instigator of bullying. Instigator, a bully. Had to go to the principal's office. The principal, đó thì directors đều là principal là phòng hiệu trưởng, principal. Đây là thay vì cái từ director là principal's office là phòng hiệu trưởng. For a serious conversation. Trong một cuộc nói chuyện rất là nghiêm túc giữa bố mẹ và hiệu trưởng. His parents were called as well. Đó, his parents were called as well. Bố mẹ của cậu ta thì cũng được mời đến, được gọi đến. Were called as well, cũng được as well. And then everything changed. The school psychologist everything changed. Và mọi thứ đã thay đổi. The school psychologist has worked with our class. Đã làm việc với lớp học của chúng tôi. Worked with our class. And me for some time now. They stopped bullying. Và tôi, đúng không? Đây. The school psychologist has worked with our class and me for some time now. For some time now. Tức là đến làm cái nhà tâm lý học ấy, thì đến làm việc với lớp của tôi và với tôi, đôi khi là đôi lúc là với cả tôi. Vài lần. They stopped bullying me because they stopped bullying me because they realized that I wasn't alone. Bọn nó thì đã dừng việc bắt nạt tôi. Bullying, stop là dừng việc bắt nạt tôi bởi vì chúng nhận ra rằng tôi không đơn độc. Realized that I wasn't alone. My parents will always be with me. My parents will always be with me. Bố mẹ của tôi thì luôn luôn ở bên cạnh tôi. Always be with me. They will never leave me alone. Họ sẽ không để tôi phải chịu đựng một mình when I'm in trouble. Khi mà tôi gặp rắc rối. I'm in trouble, tôi gặp rắc rối. They will never leave me alone when I'm in trouble. And I realized that I should immediately tell my parents about the problem. Và tôi nhận ra rằng, and I realized that tôi nên ngay lập tức nói cho bố mẹ tôi. Immediately tell my parents, bố mẹ tôi về những cái vấn đề, the problems. I realized that I should immediately tell my parents about my problems, especially if I can't. Especially, đặc biệt,
especially, đặc biệt là nếu tôi không thể tự mình giải quyết được. I can't cope with, tự mình giải quyết. Cope with là giải quyết chúng. Ok, chúng ta nghe lại nhé. Trouble. I realized that I should immediately tell my parents about my problems, especially if I can't cope with them myself. And you know why? Và bạn biết tại sao không? And you know why? Bạn biết tại sao không? Because it's not a shame to stop. Because it's not a shame to stop bullying with the support of the family. Bởi vì không phải là xấu hổ, điều đó không xấu hổ. It's not a shame, nó không phải điều đáng xấu hổ. Vì để ngăn chặn cái việc bắt nạt với sự giúp sức, với support từ phía gia đình. Bullying with the support of your family. Support of the family. It's a shame to endure humiliation. It's a shame to endure humiliation. Cái điều đáng xấu hổ ấy, it's a shame, điều đáng xấu hổ là chịu đựng, endure humiliation, chịu đựng những cái sự sỉ nhục đó, chịu đựng cái sự sỉ nhục thì mới đáng xấu hổ. Ok, và đến đây là hết rồi. Nếu bạn thích câu chuyện của tôi, câu cuối là nếu bạn thích câu chuyện của tôi, hoặc bạn biết ai đó có câu chuyện mà ai đó mà câu chuyện này có thể giúp đỡ, thì bạn hãy chia sẻ video này đến với họ, được chưa? Và còn đây là câu nói của mình, nếu như bạn thấy cái video này hay và bạn thích những cái video kiểu như này để học tiếng Anh, thì bạn hãy comment hoặc là bạn hãy like cái video này nhé. Ok, like và chia sẻ cái video này. Và xin chào các bạn.